khó các linh hồn được nghỉ yên muôn đời và cho ánh sáng ngàn thu chiếu soi trên các linh hồn. Con ca tụng Chúa từ Sion, con ca tụng Chúa dâng lễ khấn cầu từ gia niềm, dâng lễ khấn cầu con kêu cầu Chúa nguyện thương nghe, con kêu cầu Chúa thương xót xa tội, dìu sinh linh mau đến với người, nguyện xin Thiên Chúa ban cho các linh được